Vâng, mời quý vị các bạn cùng 24 giờ sport đến với trận thi đấu vật dân tộc vật nữ trong khuôn khổ thi đấu giải vật quốc tế tướng quốc hùng vương 2025 lần thứ nhất diễn ra tại sới vật Mẫn Xá, chân của Tháp Đá Văn Môn. Trận thi đấu giữa hai người đẹp, một số hình ảnh làm chậm, một số hình ảnh đáng chú ý ở trận thi đấu này. Trận thi đấu giữa người đẹp Anh Thơ của Bắc Ninh và nữ vận động viên kiện tướng vật nữ quốc gia Nguyễn Thị Hà Phương của Gia Lâm. Và bây giờ mời quý vị các bạn cùng hướng lên thảm đấu sới vật làng Mẫn Xá để theo dõi trận thi đấu thứ hai ở giải 3. Trên màn hình quý vị các bạn là người đẹp Anh Thơ ra sân mang bao đỏ. Anh Thơ là một người con vùng Kinh Bắc, một cô gái xinh đẹp, trẻ trung và hết sức năng động. Hai nữ đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc. Xe đài không đơn thuần là hình thức khởi động, xe đài là một hình thức tâm linh, thể hiện tinh thần thượng võ, tôn sư trọng đạo. Vừa rồi là một màn Santo khá hay của kiện tướng vật nữ quốc gia Hà Phương. Như vậy trận đấu đã bắt đầu. Xét mặt thể hình, Hà Phương của chúng ta có thể hình nhỏ bé hơn người đẹp Anh Thơ rất nhiều. Như chúng ta đã biết thì Hà Phương đã qua rồi thời đỉnh cao và đã xây dựng gia đình, có 3 em bé rồi. Nhưng vì tình yêu với bộ môn võ vật dân tộc thì Hà Phương vẫn tham gia các trận thi đấu vật hội làng, không còn tập luyện và thi đấu chuyên nghiệp nữa và cũng đã hết thời đỉnh cao lâu rồi. Hà Phương của chúng ta là được phòng kiện tướng dân tộc do Liên đoàn vật Việt Nam phong tặng. Hà Phương đã giành 2 tấm huy chương bạc SEA Games và rất nhiều các tấm huy chương ở giải vô địch quốc gia. Ngoài sới rồi, hai đô chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Tuy có thể hình thấp bé nhẹ cân hơn rất nhiều, nhưng với đẳng cấp kinh nghiệm thi đấu của mình thì Hà Phương chúng ta đã biết rồi, tố chất vẫn còn thi đấu rất nhanh, tố chất rất tốt, khỏe khoắn và có những miếng đánh rất thần tốc. Anh Thơ của chúng ta thì không phải xuất thân, không phải là một vận động viên vật, tuy nhiên có thể hình thể lực rất tốt. Anh Thơ xuất thân từ tập luyện từ bộ môn bóng chuyền. Anh Thơ tập bóng chuyền 2 năm cho câu lạc bộ Kinh Bắc Bắc Ninh. Và do nhiều yếu tố khách quan thì anh Thơ đã không thể theo nghiệp bóng chuyền. Hà Phương cố rất nhanh, kiểu ngày hôm nay đẳng cấp kinh nghiệm có thể thắng được thể lực và tuổi trẻ hay không. Hà Phương sang sau. Hà Phương không thể thực hiện một pha sốc quăng ở tình huống vừa rồi bởi anh Thơ có thể hình rất tốt. Cả hai video chúng ta đang thi đấu tích cực, thể hiện những miếng đánh nhanh. Một chút nữa thôi, một chút may mắn thì Hà Phương đã đánh lấm lưng trắng bụng anh Thơ ở tình huống vừa rồi. Rất tiếc là đã ra ngoài sới. Thảm đấu của chúng ta ngày hôm nay đạt tiêu chuẩn quy định của Liên đoàn vật Việt Nam với vòng zone có đường kính 9 m ngoài sới rồi. Hai nữ đô, hai người đẹp chúng ta thi đấu
rất táo bạo và đặc biệt là rất nhanh, với những màn điếu ra vào hết sức đẹp mắt. Thảm đấu đã được huy động từ hỗ trợ từ Liên đoàn vật Việt Nam để phục vụ cho trận đấu siêu kinh điển giữa Hiếu Khổng Lồ và Zakha người Belarus. Trận đấu giữa Hà Văn Hiếu 125 kg, người đã là tượng đài vật của Việt Nam, và Zakha top 7 vận động viên huy chương bạc Olympic vật cổ điển thế giới nặng 97 kg. Nên thảm đấu ngày hôm nay là rất tốt, nên các nữ đồ của chúng ta có thể thoải mái ra đòn, thoải mái thi đấu ở trên một thảm đấu đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc gia cũng như quốc tế. Hà Phương bước 1 rồi Hà Phương đã thực hiện một miếng đánh chân không thành công. Tiếp tục Hà Phương sang sau không? Hà Phương thực hiện một miếng sốc quăng. Rất khó để Hà Phương có thể thực hiện được kỹ thuật sốc quăng ở tình huống này, bởi chân của anh Thơ đã khống chế. Anh Thơ đã khống chế chân của Hà Phương. Anh Thơ mặc dù thể hình rất tốt nhưng cũng thể lực rất tốt, nhưng cũng rất khó để đánh bại được người đàn chị của mình, một người dày dặn kinh nghiệm và rất kỹ thuật, đã khẳng định đẳng cấp ở đấu trường SEA Games và đấu trường quốc gia nhiều năm. Pha khống chế chân không thành công của Hà Phương. Chúng ta thấy được là Hà Phương rất khỏe, nhỏ bé và đã đứng tuổi rồi, lớp đàn chị nhưng còn thi đấu rất sung. Một miếng quấn không được, vừa rồi Hà Phương định thực hiện một miếng quấn quật nhưng chưa hoàn thiện. Hai đồ ngoài sới rồi. Hai người đẹp tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Điều khiển trận đấu này là trọng tài, tổ trọng tài của Liên đoàn vật Việt Nam, quốc gia Việt Nam. Sau ít phút nghỉ giải lao thì hai đôi tiếp tục thi đấu. Trận đấu tiếp tục. Ngày hôm nay gần như sới bật Bẩn Xá chưa bao giờ đông đến như vậy, đã không còn một chỗ trống. Cả trên các tầng tháp của tháp đá Văn Môn cũng đã chật cứng người. Và khống chế chân của Hà Phương làm gì được không? Như vậy là cả hai đôi cùng khống chế chân của nhau. Tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Kỹ thuật đẳng cấp và tố chất thi đấu, thần thái thi đấu rất tốt của kiện tướng vật nữ quốc gia Hà Phương. Tuy đã 3 con rồi nhưng với thần thái tố chất thi đấu là rất nhanh. Một đòn đánh cực kỳ nhanh của Hà Phương. Tiếp tục một pha khống chế chân. Anh Thơ đã rất khó sốc quăng, không thể làm gì được với chân của anh Thơ ở tư thế như thế này. Hà Phương không thể có thể thực hiện một đòn quăng ở tình huống vừa rồi, bởi trọng lượng của anh Thơ là rất nặng. Rồi một đòn gãy chân khá hay của anh Thơ. Anh Thơ cưỡi ngựa xem hoa rồi. Cẩn thận đòn đánh này, rất nhiều đô ham tấn công sẽ bị cõng nổi. Anh Thơ vẫn đang rất khó, rất loay hoay để tìm được những miếng đánh đúng sở trường của mình trước người đàn chị đã có đẳng cấp và kinh nghiệm thi đấu như Hà Phương. Rất khó là Hà Phương để thực hiện được đòn đánh này với thể trạng thấp hơn, yếu hơn. Rất khó để thực hiện những đòn đánh dạng như đánh số 3 ở trong vật dân tộc Nam của chúng ta. Một đòn bó trong kỹ thuật thi đấu vật cổ điển. Một pha đánh thấp của Hà Phương. Đây là đòn đánh sở trường của anh Thơ trong những trận đấu gần đây.
một miếng quăng. Như vậy là một động tác kỹ thuật quăng và đá chân khá khôn ngoan. Tôi cùng xem lại pha làm chậm này. Kỹ thuật quăng và gẩy chân của Phương bay cao và bay xa. Như vậy là người đẹp Anh Thơ đã nhị thắng ở giải ba vật nữ trong tổ thi đấu giải vật quốc tế Tướng Quốc Hùng Vương 2025 lần thứ nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 Giờ Sport. Xin chào và tạm biệt quý vị và các bạn.